Chào mừng các cậu đến với kênh Thì Sao Nhỉ? Tớ là Hồng Diêm, người dẫn kênh. Cậu đã bao giờ thờ cúng hay thấy ai đó thờ cúng chưa? Cúng đầu tháng, cúng ngày rằm, cúng lễ Tết, cúng ở nhà, cúng ở chùa, cúng ở đền, cúng cầu may, cúng giải hạn, cúng cải mệnh, cúng khỏi bệnh, cúng nhà mới, cúng xe mới, mà kể cả là cúng vợ mới cũng có luôn. Cậu đã làm bao nhiêu cái trong những cái vừa được nêu rồi? Cậu có tò mò về việc thờ cúng không? Trước khi đi vào tìm hiểu về vấn đề này, tớ có một cảnh báo nho nhỏ. Tớ là một đứa với tư tưởng hơi quái dị. Những gì cậu sắp nghe có thể sẽ trái ngược với các quan điểm trước giờ mà cậu vẫn biết về việc thờ cúng. Tớ không phán xét quan điểm thế nào là đúng, thế nào là sai. Tớ chỉ làm những điều mà tớ cho rằng phù hợp với bản thân. Thế nên nếu cậu chưa sẵn sàng cho một quan điểm thật kỳ quặc thì hãy lướt đến một video khác. Quên cái video này đi và tập trung năng lượng của cậu cho những điều tích cực. Còn nếu cậu vẫn quyết định ở lại đây thì ngay bây giờ cùng tớ đi tìm hiểu về thờ cúng nhé. Có thể cậu thừa biết đa số mọi người sử dụng thờ cúng với mục đích cầu xin một điều gì đó. Thế nhưng có lẽ không phải cứ đốt thật nhiều vàng mã, mâm cao, cỗ đầy, cúi lạy thật sâu, khấn vái thật lâu thì mọi việc sẽ diễn ra như ý. Đương nhiên, thờ cúng không cướp trắng của cậu, nó cũng mang lại cho cậu một số thứ nhất định. Thứ đầu tiên mà cậu có thể nhận được từ thờ cúng là sự an tâm giả tạo đến từ niềm tin sẽ có một đấng toàn năng nào đó bảo vệ cậu khỏi những thế lực xấu xa ngoài kia, hay có một vị gia tiên nào đó sẽ mang lại những cơ hội và may mắn cho cậu. Cậu có bao giờ nghĩ rằng bản thân đã yêu cầu quá cao ở những người đã khuất không? Với hàng tỷ lời cầu xin, hàng trăm người con cháu, liệu họ có phải tăng ca sau 5:30 chỉ để phục vụ cho những mong ước của cậu? Và liệu cậu có thực sự mong muốn có một ai đó cứ kè kè đi ngay đằng sau, nhìn vào cậu, bất kể cậu đang làm cái trò khỉ gì? Cậu đã sẵn sàng cho điều đó chưa? Tớ cũng không biết những người đã khuất có thực sự tồn tại ở trong trạng thái như vậy hay không. Nhưng mà nếu có thì thật là may mắn. Một vài người trong chúng ta có thể sống sót qua mùa hè này mà không cần phải tốn một đồng nào cho các thiết bị làm mát như là quạt điện hay là điều hòa. Sự an tâm do việc thờ cúng mang lại mỏng manh giống như là bong bóng. Nó vỡ tung chỉ với một cái chạm nhẹ của hiện thực. Khi mà những thứ cuộc đời trả lại cho cậu trái ngược hoàn toàn với những gì mà cậu đã cầu xin. Thế là cậu tự hỏi lại bản thân xem mình vừa làm cái gì thế này, tại sao mình lại phải chịu đựng những điều tồi tệ này cơ chứ? Ồ, đây có thể là khoảnh khắc khiến cậu trở nên tỉnh táo hơn. Nếu cậu nhận ra việc thờ cúng không giúp ích gì cho những điều mà cậu muốn làm trong hiện thực, nó lại càng chẳng giúp ích gì cho cậu trong việc thoát khỏi sự sợ hãi hay đau khổ. Cơ mà cũng có những người họ nghĩ kiểu chắc do mình chưa đủ thành tâm, lần sau phải đặt cái lễ lớn hơn, phải gọi thầy xịn hơn về cúng. Thế là họ tiếp tục rơi vào cái vòng xoáy thờ cúng. Họ cúng như kiểu họ cần lắm một con ma đi ngay đằng sau lưng mọi lúc, mọi nơi. Nếu mà họ cần một con ma như thế, sao họ không thử chọn một con vào tháng 7 âm lịch nhỉ? Tháng cô hồn ấy, tháng mà những hồn ma lang thang cơ nhỡ bay đầy trên đường. Vừa giúp đỡ những con ma có nơi nương tựa, đỡ cho tổ tiên phần nào áy náy vì không giúp đỡ được cho tất cả các con cháu của mình. Giải phóng các vị thần thánh khỏi quá nhiều lời cầu xin, lại giúp cho bản thân được như ý. Một công đôi ba việc mà không ai chịu làm. Đùa thôi, đừng thử nha mấy ní. Những người này họ coi việc thờ cúng giống như đi ra chợ mua bán. Cái giá phải trả càng cao thì đồ nhận được càng tốt. Cho đến lúc hiện thực tát cho họ một cái đau hơn. Tát liên tục cho đến khi nào họ tỉnh táo lại. Hoặc là tát đến lúc họ phải đi uống canh mạnh bà. Điều thứ hai mà cậu có thể nhận được từ việc thờ cúng đó là sự công nhận hay ánh mắt ngưỡng mộ từ những người khác, những người sở hữu hệ tư tưởng thờ cúng giống như cậu. Mỗi dịp Tết đến xuân về hay những dịp lễ hội là new feed tràn ngập hình ảnh những chiếc bàn thờ xa hoa tráng lệ. Những lời khen có cánh ngập tràn trong phần comment làm cho người đăng hình phải phồng mũi mà tự hào. Thế những người đã khuất làm gì với cái bàn thờ đẹp như vậy nhỉ? Hay họ cũng chụp một cái ảnh xong mang đi khoe với hàng xóm, rồi họ cũng phồng mũi khi nhận được một lời khen. Ủa mà quên, họ làm gì còn mũi? Cái mũi của họ có lẽ đã biến thành đất từ lâu rồi. Sĩ diện này là dành cho những người còn sống và nó tan vỡ khi mà họ thấy một cái bàn thờ khác đẹp hơn. Ngoài ra, nếu ai đó vô tình để lại một lời góp ý nho nhỏ cũng sẽ rất dễ khiến cho những người này cảm thấy tức giận. Dễ hiểu thôi, vui vì lời khen thì giận vì lời chê. Thế là những người thẳng tính VEQ không được cao lắm, được dịp thể hiện những hiểu biết của mình về việc thờ cúng. Thật là lợi hại. Cơ mà lợi thì chưa thấy mấy, còn hại thì không phải bàn.
Cũng có nhiều người họ thờ cúng vì đơn giản là ai cũng làm như vậy. Họ chấp nhận chúng như kiểu là phong tục, tập quán, một phần của văn hóa hay như là một phần tất yếu của cuộc sống. Kiểu có thờ có thiêng, có kiêng có lành. Kiểu này họ thường khá là cứng nhắc vì họ tuân theo các quy chuẩn chung của xã hội. Họ có các nguyên tắc bắt buộc phải tuân theo, hiếm khi thắc mắc, hiếm khi cân nhắc. Anh họ mình từng nói thế này, bây giờ người ta cúng mà các cụ về ăn thật thì ngày mai ai mà dám cúng nữa. Chí phải. Hàng tỷ người đang sống, cộng thêm hàng tỷ người đã chết. Nếu tất cả cùng ăn thì đến đất cũng chẳng còn mà cáp đấy chứ. Thế đấy, nên là nếu tớ thích ăn pizza thì tớ cúng pizza, thích uống trà sữa thì cúng trà sữa. Tớ ăn khi tớ cảm thấy đói, chứ không phụ thuộc vào việc dương đã tàn hay chưa. Còn nói về phần đốt vàng mã, thật sự là cảm thấy lãng phí luôn á. Cậu cần phải có tiền để mua đống vàng mã đó, nên về cơ bản, khi cậu đốt vàng mã càng nhiều thì cũng đồng nghĩa với việc cậu đốt đi càng nhiều tiền bạc của mình. Thế nhưng người ta chẳng bao giờ cảm thấy tiếc nuối khi đốt một đống tiền theo dạng này. Thậm chí có người càng nghèo thì họ đốt càng nhiều tiền hơn. Trung bình người ta không đốt vàng mã dựa trên tình hình tài chính của bản thân, mà số lượng vàng mã được đốt sẽ tùy thuộc vào lòng tham của chính họ. Họ cần một cái giá phải trả để cầu xin về những thứ tốt đẹp hơn. Thế những hồn ma họ làm gì với đống vàng mã này nhỉ? Tớ không nghĩ một hồn ma cần phải lo lắng về vấn đề tiền bạc. Họ sẽ làm gì với tiền bạc chứ? Họ sẽ mua một ngôi nhà trong khi mưa nắng có thể xuyên qua họ. Hay họ sẽ mua một bộ quần áo trong khi cơ thể của họ đã trở thành một nắm đất. Còn nếu tớ chết thì đừng đốt vàng mã cho tớ. Mỗi năm hãy trồng một cái cây là được. Người chết thì không dùng tiền, nhưng người sống thì rất cần một cái cây đấy. Hãy tiêu tiền cho những người còn sống và để cho những người chết được chết. Quay trở lại với phong cách thờ cúng quái dị của tớ. Sau khi ăn no và nghỉ ngơi, tớ sẽ thắp một nén hương, gọi họ tên của những người mà tớ biết hoặc là gọi chung tất cả. Cái này thì tùy duyên, chắc cụ nào phải hữu duyên lắm thì mới về được. Đợi các cụ về ngồi ngay ngắn rồi thì đọc kinh cho các cụ nghe. Thắp ít hương thôi chứ không cúng xong đi ra ngoài người ta lại tưởng là người hun một khói. Với lại thắp hương nhiều, lát đọc kinh dễ bị sặc khói lắm. Kinh sách thì chỉ đọc tiếng phổ thông thôi, các cụ nhà tớ không biết ngoại ngữ. Tớ đọc phiên âm tiếng Phạn xong thì đến chính tớ còn chẳng hiểu gì thì làm sao mà truyền tải cho các cụ hiểu được. Tớ nghĩ rằng đó là điều mà những người đã chết thực sự cần. Người ta khi chết đi, họ không mang theo thân xác của mình. Nhiều người trong số họ đã ra đi với những hành lý mang tên tham lam, sân hận và ngu dốt. Những chiếc vali nặng nề này kéo họ mắc kẹt lại với nơi mà họ đang ở và họ loay hoay, không biết phải làm thế nào để thoát khỏi nơi này. Thế thì điều duy nhất mà tớ có thể làm cho họ là cho họ biết có một cách để có thể thoát ra khỏi nơi đó, và đó là điều mà đa phần kinh sách đều đề cập đến. Tớ không thể đưa họ đến một nơi tốt đẹp hơn, nhưng tớ tin họ có thể tự làm điều đó nếu họ thực sự nhìn thấy một con đường. À, đấy là nếu họ thực sự tồn tại dưới dạng đó thôi. Còn nếu không thì coi như đây là một lần tớ tự nhắc nhở bản thân, hãy sống tử tế và thật biết ơn vì đã được làm người. Bất kể cậu lựa chọn phong cách nào để thực hiện việc thờ cúng, miễn là cậu cảm thấy việc này phù hợp với cậu, hãy làm những điều khiến cho tâm của cậu thật thoải mái. Đối với tớ, sự biết ơn lớn nhất dành cho những người đi trước là đối xử tử tế với bản thân và sống trọn vẹn cuộc đời của mình. Những người biết nhân ái với bản thân cũng sẽ biết cách nhân ái với những người xung quanh họ. Hôm nay đến đây thôi nhé. Cảm ơn cậu đã lắng nghe. Hãy chia sẻ những trải nghiệm và suy nghĩ của cậu về chủ đề này ở phần comment nhé. Tớ vẫn ở đây và luôn sẵn sàng để lắng nghe những chia sẻ của cậu. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.